Rồi, xin chào anh em nha. Nay em lên con máy Mitsu 181. Con máy cực đẹp nha. Lỗi mỗi cái là bình xăng bị mớp cắn đi do để chồng nhau. Đây, cái bô còn trắng tinh luôn nè. Thấy không? Đầu ra trắng tinh luôn. À, ốc bô mà còn y nguyên y xì luôn ha. Này, ốc bô trên nè. Con máy là quá xuất sắc. Ô tay lên ga nè, còn sáng tinh nữa nha. Đây, Mitsu 181 là 6 HP nha. Tua 2.000 vòng. Đây, GM181. GM181 nha. Số Lingo 813. Này, mất in gia văn nha. Ống xăng Pio zin hết. Bình xăng con này cái phao xăng là trắng như ngọc trinh luôn á. Mua quy zin, chụp zin, nói chung là zin tất tần tật. Đâu, máy xăng tinh luôn. Xăng zin nè. Đây, lượt xăng mới cỡ này nè. Đây, thùng xăng. Thùng xăng trắng tinh luôn ha. Như chưa xài. Con máy quá đẹp. Đây, kéo thử cái không biết chạy không, hết xăng hay gì coi. Hết xăng rồi. Không có xăng. Máy cực ngon ha anh em. Tay ga gùa thỏ đầy đủ. Gùa thỏ đóng ga đầy đủ.